Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, nhiếp ảnh gia vẫn đến nhà Ali như mọi khi. Buổi sáng nơi vùng núi Zagros hôm nay khá yên bình. Nhưng bên trong căn nhà nhỏ của Ali, mọi chuyện lại không hề nhẹ nhàng như vẻ ngoài của nó. Sau những cuộc cãi vã kéo dài với Parisa, sau những lần nhắc đến hai chữ ly hôn, Ali dường như đã đưa ra quyết định của riêng mình. Anh nói rằng luật sư hiện đang ở Isfahan và ngày mai người đó sẽ đến để xử lý vụ ly hôn giữa anh và Parisa. Câu nói ấy khiến bầu không khí trong nhà trùng xuống. Nghe Ali nói vậy, bà Hilda lập tức ra sức khuyên bảo cả hai. Bà nhìn Ali, rồi lại nhìn sang Parisa. Trong ánh mắt của bà có sự lo lắng, có cả một nỗi buồn rất khó nói thành lời. Bà nhẹ nhàng nói rằng, hãy suy nghĩ thêm đi. Các cháu cần thêm thời gian. Có lẽ Parisa sẽ thay đổi cách cư xử. Rồi bà còn hỏi Parisa, Parisa, con nghĩ sao? Ta sẽ không can thiệp, nhưng con hãy suy nghĩ kỹ hơn. Hãy nói thêm về chuyện ly hôn. Biết đâu suy nghĩ của cả hai sẽ thay đổi. Bà Hilda nói rất nhẹ nhàng, không ép buộc, không trách móc. Chỉ là lời khuyên của một người lớn tuổi đã chứng kiến quá nhiều đổ vỡ trong cuộc đời. Bà muốn cả hai ngồi lại, muốn họ nói chuyện thêm một lần nữa, muốn họ hiểu rằng nếu còn một chút cơ hội thì đừng vội khép lại tất cả. Nhưng Parisa lại không nghĩ như vậy. Cô bình thản nói rằng ly hôn là điều tốt cho cả hai người. Đó là quyết định đúng đắn. Câu trả lời ấy khiến mọi thứ như nặng thêm. Ali sau đó hỏi Parisa, giấy tờ đâu? Parisa đáp lại, tôi không cầm giấy tờ. Chuyện giấy tờ ly hôn lại một lần nữa khiến không khí trong nhà trở nên căng thẳng. Với Ali lúc này, những tờ giấy ấy không chỉ là thủ tục. Nó giống như cánh cửa để anh bước ra khỏi cuộc hôn nhân khiến anh mệt mỏi. Bà Hilda không muốn cuộc hôn nhân này kết thúc quá vội vàng. Bởi với bà, hôn nhân không phải là chuyện có thể quyết định trong một ngày. Cũng không phải chỉ vì vài lần cãi vã mà có thể dễ dàng buông tay. Bà hiểu Ali đang mệt. Bà cũng thấy Parisa còn nhiều điều chưa biết cách cư xử. Nhưng bà vẫn hy vọng nếu cả hai chịu chậm lại một chút, biết lắng nghe nhau hơn một chút, thì mọi chuyện vẫn còn có thể cứu vãn. Ali nghe bà nói, rồi chậm rãi đáp rằng nếu Parisa thật sự thay đổi, anh vẫn sẽ luôn quan tâm đến cô. Câu nói ấy cho thấy trong lòng Ali có thể vẫn chưa hoàn toàn lạnh lùng. Anh tức giận, anh thất vọng, anh muốn ly hôn. Nhưng sâu bên trong, có lẽ Ali vẫn mong Parisa hiểu được những áp lực mà anh đang gánh chịu. Mong cô biết chia sẻ hơn. Mong cô không chỉ nhìn thấy nhu cầu của bản thân mà còn nhìn thấy sự vất vả của người chồng bên cạnh mình. Bà Hilda nghe vậy liền nói tiếp. Bà bảo rằng Parisa bây giờ cũng đang dần thay đổi. Cách cư xử của cô đã tốt hơn trước rồi. Bởi chỉ mới một thời gian ngắn trước đây thôi, Ali và Parisa còn là một cặp vợ chồng mới cưới. Người ta từng nghĩ rằng cuộc hôn nhân này sẽ mở ra cho Ali một cuộc sống mới, một mái nhà mới, một niềm hy vọng mới. Nhưng hiện tại, mọi thứ lại đang đứng trước nguy cơ tan vỡ. Bởi khi cả Ali và Parisa đều nhắc đến ly hôn, khi cả hai đều tin rằng rời xa nhau mới là cách tốt nhất, thì những lời khuyên của bà Hilda dường như cũng trở nên bất lực. Ali nói rằng hai người không thể sống cùng nhau nữa. Nhưng dù chuyện gia đình đang rối ren như vậy, cuộc sống thường ngày vẫn không dừng lại. Ali nói trước mắt, họ phải mang một ít thịt cho chú chó Husky. Bởi con Husky thường làm hại đàn gà của hàng xóm. Nếu không cho nó ăn đầy đủ, có thể nó sẽ lại gây thêm rắc rối. Trong lúc tâm trí còn đầy áp lực vì chuyện ly hôn, Ali vẫn phải nhớ đến từng việc nhỏ trong nhà. Từ đàn gà, con chó, khoảng sân, đất cát, cho đến những công việc chưa hoàn thành ngoài kia. Anh nói rằng mình vẫn chưa giải đất xong. Chiều nay anh còn phải đi nói chuyện với chủ đất. Ali cũng đang tính đến việc thuê thêm vài người thợ. Bởi nếu có người phụ giúp, công việc sẽ nhanh hơn. Và anh cũng có thể kiếm thêm được chút tiền. Sau khi giải đất xong, Ali dự định sẽ làm thêm mái che nắng. Tất cả những kế hoạch ấy nghe qua có vẻ chỉ là công việc xây sửa bình thường.
Nhưng với Ali, đó là cách anh cố gắng dựng lại cuộc sống của mình. Một khoảng sân bằng phẳng hơn, một mái che chắc chắn hơn, một căn nhà đỡ chật vật hơn. Có lẽ trong lòng Ali vẫn luôn mong có một nơi thật sự ổn định, một nơi mà anh có thể tự tay sửa sang, tự tay vun đắp và tự mình tìm lại chút bình yên sau quá nhiều sóng gió. Một lát sau, thêm một chiếc xe chở cát nữa được đưa đến nhà Ali. Chiếc xe từ từ tiến vào sân, rồi cát được dỡ xuống đúng vị trí mà Ali yêu cầu. Sau khi cát đã được đổ hết, Ali nói với người tài xế rằng lát nữa hãy gọi giúp anh một chiếc xe rải đất, bởi rải đất bằng tay như thế này thật sự quá vất vả. Ali muốn gọi người lái máy kéo đến, để anh ta dùng xe rải đất trong sân cho đều hơn. Cái sân này không chỉ cần bằng phẳng, mà còn phải có độ dốc phù hợp. Nếu làm không đúng, sau này nước có thể đọng lại, việc xây sửa cũng sẽ khó khăn hơn. Nhưng lý do quan trọng hơn cả là vì Ali thấy bà Hilda đã quá cực. Anh không muốn bà phải tiếp tục làm những công việc nặng nhọc như vậy nữa. Dù đang chìm trong những áp lực riêng, Ali vẫn nhận ra sự vất vả của bà. Anh hiểu rằng bà Hilda đã giúp anh quá nhiều, và anh không muốn người phụ nữ lớn tuổi ấy phải gồng mình thêm chỉ vì những công việc mà đáng lẽ nên có máy móc hỗ trợ. Sau đó, Ali và bà Hilda vẫn tiếp tục công việc. Khoảng sân trước nhà vẫn còn ngổn ngang đất cát. Hai người bắt đầu trải đất ra cho đều. Ali làm việc rất chăm chú. Bà Hilda cũng lặng lẽ phụ giúp bên cạnh. Dù tuổi đã lớn, bà vẫn không nề hà vất vả. Bà dùng dụng cụ kéo đất ra từng chút một, cùng Ali san lại phần nền sân cho bằng phẳng hơn. Nhìn bà Hilda lúc ấy, người ta không khỏi thương, bởi bà không phải là người phải gánh vác tất cả những việc này. Nhưng bà vẫn luôn có mặt. Khi Ali cần người giúp, bà ở đó. Khi căn nhà thiếu một bàn tay chăm sóc, bà ở đó. Khi mọi chuyện rối ren và ai cũng mệt mỏi, bà vẫn lặng lẽ làm những gì mình có thể. Ali dùng chiếc xe ủi nhỏ đẩy tới đẩy lui trên nền sân. Anh cố gắng làm cho mặt đất phẳng hơn. Từng lớp đất được đẩy ra, từng khoảng lồi lõm được san lại. Bà Hilda cũng không đứng yên. Bà vẫn bắt tay vào phụ giúp. Lúc thì dọn bớt đất sang một bên, lúc thì chỉnh lại những chỗ chưa đều. Hai người cứ thế làm việc dưới ánh nắng, không nói quá nhiều, nhưng sự đồng hành ấy lại khiến khung cảnh trở nên rất ấm lòng. Giữa một căn nhà đang đầy những bất ổn, bà Hilda vẫn là người giữ cho Ali không hoàn toàn đơn độc. Trong khi đó, Parisa cũng bắt đầu làm một số việc trong nhà. Cô đi cho đàn gà ăn, rồi cho chú chó Husky ăn. Sau đó, Parisa quay vào trong nhà để chuẩn bị bữa trưa. Dù trước đó giữa cô và Ali vẫn còn rất nhiều căng thẳng, nhưng khoảnh khắc này, Parisa cũng đang làm phần việc của mình. Có lẽ, đúng như bà Hilda nói, cô đang dần thay đổi. Dù chưa nhiều, dù chưa đủ để mọi chuyện trở lại bình yên, nhưng ít nhất cô cũng đã bắt đầu biết để tâm hơn đến những việc trong nhà. Một lúc sau, bà Hilda cũng bước vào bên trong để phụ giúp Parisa. Bà không để Parisa phải làm một mình. Bà vẫn như mọi ngày, âm thầm, hiểu chuyện và luôn cố gắng làm tất cả những gì có thể trong khả năng của mình. Bên ngoài sân, Ali vẫn tiếp tục với đất cát và công việc còn dang dở. Bên trong nhà, bà Hilda cùng Parisa chuẩn bị bữa trưa. Mọi thứ nhìn qua tưởng như rất bình thường, nhưng phía sau những việc đời thường ấy là cả một câu chuyện nặng lòng. Một cuộc hôn nhân đang đứng trước bờ vực tan vỡ. Một người đàn ông vừa muốn rời đi, vừa vẫn giữ trong lòng sự quan tâm nếu đối phương thật sự thay đổi. Một người phụ nữ trẻ tin rằng ly hôn là điều tốt nhất. Và một bà Hilda giàu lòng nhân hậu đang cố gắng níu giữ những điều còn có thể cứu vãn. Có lẽ cuộc sống là như vậy. Dù trong lòng có bao nhiêu chuyện chưa yên, con người ta vẫn phải tiếp tục làm việc. Bởi ngày mai vẫn sẽ đến. Luật sư có thể sẽ đến. Quyết định ly hôn có thể sẽ được đưa ra. Và cuộc đời của Ali cùng Parisa có thể sẽ bước sang một ngã rẽ rất khác. Nhưng trong buổi sáng hôm ấy, giữa căn nhà nhỏ dưới chân núi Zagros, bà Hilda vẫn đang cố giữ lấy một chút bình yên cuối cùng. Bằng những lời khuyên chân thành, bằng đôi tay cần mẫn, và bằng một trái tim luôn biết nghĩ cho người khác. Một lúc sau, Ali bước vào trong nhà. Gương mặt anh vẫn còn nặng nề sau tất cả những chuyện đã xảy ra.
Anh nhìn Parisa rồi hỏi, cô để thẻ căn cước ở đâu trong nhà rồi? Parisa lập tức đáp lại, tôi không phải kẻ trộm. Nhưng Ali không còn đủ kiên nhẫn nữa. Anh yêu cầu Parisa lấy giấy tờ và thẻ căn cước ra. Bởi với anh lúc này, những tờ giấy ấy không chỉ là giấy tờ bình thường, mà là thứ quyết định cuộc hôn nhân này sẽ đi về đâu. Parisa vẫn khẳng định rằng cô không lấy gì cả. Cô nói mình không giấu giấy tờ, và cô vẫn muốn ly hôn. Ali nhìn cô, giọng trở nên cứng rắn hơn. Parisa, mang đồ ra đây cho tôi. Dù cô giấu ở đâu, tôi cũng sẽ tìm ra. Biết không thể che giấu thêm được nữa, Parisa đành lấy những giấy tờ mà cô đã giấu dưới tấm thảm. Ali cầm lại giấy tờ và thẻ căn cước từ tay cô. Parisa hỏi, anh muốn làm gì? Ali chỉ lạnh lùng đáp, muốn ly hôn. Tại sao cô lại giấu giấy tờ? Parisa vẫn nói rằng cô không phải kẻ trộm. Nhưng Ali lúc này đã quá tức giận. Anh nói rằng ly hôn chính là sự trả giá cho cách cư xử của cô. Sau đó, Ali nói với bà Hilda, anh bảo rằng họ phải tiếp tục đổ đất lên hiên nhà. Anh quen một tài xế. Chính quyền thành phố đã giữ đất lại, giờ chỉ còn thiếu tiền thuê xe. Dù chuyện gia đình đang rối ren, Ali vẫn phải tiếp tục lo cho công việc. Bởi với anh, cuộc sống không cho phép mình dừng lại, dù trong lòng đang đầy tổn thương. Đến giờ ăn trưa, sau một buổi sáng dài với quá nhiều chuyện xảy ra, căn nhà của Ali cuối cùng cũng tạm lắng xuống đôi chút. Ngoài sân, đất cát vẫn còn ngổn ngang. Công việc sửa lại khoảng sân vẫn chưa hoàn thành. Còn trong lòng Ali, những áp lực về tiền bạc, hôn nhân và công việc vẫn nặng trĩu như chưa từng vơi đi. Ali cũng có mời người tài xế ở lại ăn trưa. Dù sao, anh cũng đã giúp chở đất đến nhà Ali giữa lúc công việc đang rất cần người hỗ trợ. Nhưng người tài xế nhẹ nhàng từ chối. Anh nói rằng mình vẫn còn nhiều việc phải làm, không thể ở lại lâu hơn được nữa. Vì Parisa đã ăn từ trước, nên bữa trưa hôm ấy chỉ còn Ali và bà Hilda ngồi ăn với nhau. Bữa ăn không quá cầu kỳ, cũng không có nhiều tiếng cười. Bởi sau tất cả những căng thẳng vừa xảy ra, không khí trong nhà vẫn còn rất nặng nề. Trong lúc ăn, Ali và Parisa vẫn tiếp tục khó chịu qua lại với nhau. Những lời nói giữa hai người vẫn như những vết cứa nhỏ, làm cho khoảng cách trong cuộc hôn nhân này ngày càng lớn hơn. Ali nói với Parisa rằng, chúng ta nên ly hôn. Câu nói ấy vang lên rất thẳng, không còn vòng vo, cũng không còn sự do dự như những lần trước. Có lẽ trong lòng Ali, quyết định này đã ngày càng trở nên rõ ràng hơn. Parisa nghe vậy cũng không chịu im lặng. Cô đáp lại rằng, nếu ly hôn, cô muốn lấy lại toàn bộ của hồi môn. Với Parisa, đó là quyền lợi của cô. Còn với Ali, mọi chuyện lúc này không thể chỉ nói bằng cảm xúc nữa. Anh nói rằng, chúng ta sẽ làm theo pháp luật. Một câu nói ngắn gọn, nhưng cũng cho thấy Ali đã chuẩn bị tinh thần để đi đến tận cùng của quyết định này. Bà Hilda ngồi bên cạnh nghe vậy, trong lòng không khỏi buồn. Bà lại tiếp tục khuyên cả hai hãy suy nghĩ thật kỹ về chuyện ly hôn. Bởi bà hiểu, một cuộc hôn nhân khi tan vỡ sẽ không chỉ khiến hai người đau lòng, mà còn để lại rất nhiều hệ lụy phía sau. Nhất là khi Ali và Parisa mới cưới nhau chưa bao lâu. Mọi thứ vẫn còn quá mới. Những hiểu lầm vẫn còn có thể tháo gỡ. Những tổn thương vẫn có thể được chữa lành nếu cả hai thật sự muốn. Nhưng Ali lúc này lại nói với Parisa rằng, tôi đã quyết định rồi. Cô còn một ngày để suy nghĩ, vì ngày mai luật sư sẽ đến. Câu nói ấy khiến mọi thứ như được đặt vào một giới hạn cuối cùng. Một ngày, chỉ còn một ngày để Parisa suy nghĩ. Một ngày để cả hai nhìn lại. Một ngày trước khi luật sư đến. Và cuộc hôn nhân này có thể chính thức bước vào con đường tan vỡ. Sau bữa trưa, Ali và bà Hilda nghỉ ngơi được một lúc. Nhưng sự nghỉ ngơi ấy cũng chẳng kéo dài lâu. Bởi ngoài sân, công việc vẫn đang chờ. Đất vẫn cần được san ra. Khoảng sân vẫn chưa hoàn thiện. Và Ali vẫn còn rất nhiều điều phải lo. Một lúc sau, Ali và bà Hilda lại tiếp tục ra ngoài làm việc. Hai người cùng nhau dọn dẹp, sắp xếp và chuẩn bị cho công việc tiếp theo. Nhưng khi đang làm, Ali bất ngờ nói rằng anh có việc cần phải vào thành phố. Có lẽ đó là công việc quan trọng. Cũng có thể liên quan đến chuyện đất đai, tiền bạc hoặc những việc cần giải quyết trước khi mọi thứ chậm trễ hơn.
Nhưng ngay lúc đó, Parisa bước ra ngăn cản. Cô không muốn Ali đi. Cô muốn anh ở lại nhà. Sự việc tưởng chừng rất nhỏ, nhưng trong hoàn cảnh này, nó lại khiến Ali vô cùng tức giận. Ali nhìn Parisa rồi nói, hãy thay đổi thái độ của cô khi đối diện với vấn đề. Đó là trách nhiệm của cô. Trong lời nói của Ali có sự bất lực, bởi anh cảm thấy Parisa không chỉ không giúp đỡ, mà còn liên tục cản trở những việc anh cần làm. Anh nói tiếp rằng, Parisa, cô ở lại đây cho đến khi máy kéo tới. Tôi phải vào thành phố làm việc. Tôi phải đi. Cô không cần ở lại đây đâu. Nhưng dù Ali nói thế nào, Parisa vẫn nhất quyết không cho anh đi. Cô muốn anh ở nhà. Ali tiếp tục giải thích rằng, cô phải biết nghe lời trong lúc mọi thứ đang rối ren như thế này. Anh nói rằng họ phải sửa lại cả căn nhà. Người lái máy kéo cũng sắp tới rồi. Nếu không có sự sắp xếp cẩn thận, mọi việc sẽ lại càng chậm trễ hơn. Nhưng Parisa vẫn không chịu lùi lại. Cô cứ một mực muốn Ali ở lại. Không còn cách nào khác, bà Yuda đành lên tiếng. Bà nói với Ali rằng, hãy ở lại cho đến khi xong việc. Dù sao cũng phải có người ở lại nhà. Và biết đâu, máy kéo lại không đến. Lời bà Yuda nói không phải để trách Ali, mà chỉ là sự cân nhắc của một người luôn cố giữ mọi thứ ổn thỏa nhất có thể. Nhưng Ali lúc ấy thật sự rất bất lực. Anh nói với Parisa rằng, cô không cần ở lại đây đâu. Cô chỉ cản trở mọi người thôi. Chúng ta phải đợi máy kéo. Rồi Ali quay sang bà Yuda, giọng đầy mệt mỏi. Bà ơi, chuyện này nên trách ai đây? Cái sân quan trọng hơn. Sân phải được sửa lại. Nếu không, tôi sẽ mất căn nhà này. Câu nói ấy nghe thật nặng lòng. Bởi với Ali, khoảng sân này không chỉ là một phần của căn nhà. Nó là công sức, là kế hoạch, là hy vọng của anh về một nơi ở ổn định hơn. Nếu sân không được sửa lại, nếu công việc cứ bị chậm trễ, anh sợ rằng mình sẽ đánh mất cả căn nhà mà anh đang cố gắng giữ lấy. Ali vẫn muốn đi. Anh nói với Parisa rằng, cô và bà ở lại đây. Hai người ở lại đây. Anh quay phim cũng ở lại đây. Tôi nhất định phải đi. Nhưng Parisa vẫn phản đối. Cô nói, không được, mọi người phải ở lại. Trời đã muộn rồi. Lúc này, Ali chỉ còn biết thở dài. Anh nhìn Parisa và nói rằng, cô chỉ muốn làm tôi tức giận thôi. Sau đó, Ali đành bất lực ở lại. Anh không thể vào thành phố như dự định, cũng không thể tiếp tục tranh cãi thêm nữa. Cuối cùng, anh cùng bà Yuda quay lại với công việc ngoài sân. Bởi dù có bực tức đến đâu, đất vẫn cần được san, sân vẫn cần được sửa. Công việc vẫn không thể tự hoàn thành nếu con người chỉ đứng đó tranh cãi. Ali trách Parisa vì đã làm chậm trễ công việc của anh. Anh còn bảo cô vào nhà pha một ít trà cho người tài xế. Nhưng Parisa chỉ lạnh nhạt nói, chuyện này không liên quan đến tôi. Sau đó, Ali tiếp tục công việc. Anh nói với bà Yuda rằng, tài xế xe tải nặng vẫn chưa chở đất đến. Số đất hiện tại cần phải được san ra trước. Bà Yuda nghe vậy liền nói rằng, không cần phải tốn nhiều tiền như vậy. Có lẽ bà thương Ali. Bà biết anh đang khó khăn, biết anh đã phải chi rất nhiều tiền cho việc sửa lại sân nhà. Nhưng Ali vẫn nói với bà rằng, cái sân này thật sự cần được sửa lại. Với anh, đây không phải là chuyện muốn hay không muốn, mà là việc bắt buộc phải làm. Một lúc sau, Ali còn nhờ Parisa đi lấy thêm dụng cụ ở cuối nhà. Nhưng Parisa lập tức từ chối.
Cô nói rằng mình đã mệt rồi. Ali nghe vậy cũng chỉ biết bất lực. Có lẽ anh đã quá quen với những lần như thế. Nhờ một việc nhỏ cũng khó. Muốn một chút giúp đỡ cũng không được. Muốn hoàn thành công việc trong yên ổn cũng trở thành điều xa xỉ. Mấy ngày nay, nhiếp ảnh gia chứng kiến Ali tốn rất nhiều tiền để làm lại sân trước nhà. Anh cũng hiểu rằng Ali đang thật sự khó khăn. Không chỉ khó khăn về tiền bạc, mà còn khó khăn trong chính cuộc sống gia đình của mình. Vì vậy, nhiếp ảnh gia đã nói với Ali rằng anh cứ san phẳng khoảng sân này đi. Đừng quá lo lắng về chi phí. Anh sẽ cố gắng hỗ trợ Ali để sân nhà được sạch sẽ hơn, gọn gàng hơn và có thể hoàn thiện như mong muốn. Lời nói ấy tuy giản dị, nhưng đối với Ali lúc này lại vô cùng đáng quý. Bởi giữa lúc anh đang bị bủa vây bởi quá nhiều áp lực, vẫn có người nhìn thấy sự cố gắng của anh. Vẫn có người hiểu cho hoàn cảnh của anh. Và vẫn có người sẵn sàng đưa tay giúp đỡ. Trong khoảng thời gian khó khăn này, Ali phải đối mặt với rất nhiều thứ. Áp lực cuộc sống, tiền bạc thiếu thốn, công việc chồng chất, và trên hết là một cuộc hôn nhân đang đứng trước nguy cơ đổ vỡ. Nhưng phía sau Ali vẫn còn những người âm thầm đồng hành. Bà Hilda, người luôn lặng lẽ ở bên anh, phụ giúp từng việc nhỏ, khuyên nhủ từng lời chân thành. Nhiếp ảnh gia, người không chỉ ghi lại cuộc sống của Ali mà còn sẵn lòng giúp anh trong lúc khó khăn. Có lẽ chính những điều ấy là thứ khiến Ali vẫn còn đủ sức để tiếp tục cố gắng mỗi ngày. Bởi đôi khi, con người ta không cần quá nhiều điều lớn lao. Với Ali, đó có lẽ là điều anh vô cùng trân trọng. Giữa một mái nhà đầy căng thẳng, giữa một cuộc hôn nhân đang dần rạn nứt, giữa những lo toan chưa biết khi nào mới kết thúc, Ali vẫn tiếp tục làm việc. Vẫn cố giữ lấy căn nhà này bằng tất cả sự kiên nhẫn còn lại. Bởi dù cuộc sống có nặng nề đến đâu, người ta vẫn phải tiếp tục bước về phía trước. Và đôi khi, chính những bàn tay âm thầm giúp đỡ phía sau là điều giữ cho một con người không gục ngã giữa những ngày khó khăn nhất. Để làm rõ sự thật, xem Karim có thật sự trả tiền hồi môn cho Sakina hay không. Ngay từ sáng sớm, Sakina đã đưa con trai nhỏ Hakan lên thành phố. Cô định ghé ngân hàng trước để biết rõ chân tướng mọi chuyện. Từ ngân hàng bước ra, Sakina đã đem toàn bộ tình hình kể lại thật lòng với nhiếp ảnh gia. Sakina nói rằng vừa rồi cô đã vào ngân hàng kiểm tra số dư trong thẻ. Karim quả thật đã trả cho cô một phần tiền hồi môn nhưng vẫn chưa trả hết. Để tránh việc Karim lại tìm lý do khác để từ chối trả khoản tiền này, Sakina định nhờ luật sư tiếp tục giúp cô xử lý chuyện này. Dù đã nhận được tiền hồi môn, Sakina cũng chẳng vui là bao, bởi trong lòng cô vẫn luôn nhớ đến Zoya, bé Rachel và Asam, ba đứa con của mình, bởi con cái đều là khúc ruột rơi ra từ người mẹ. Làm gì có người mẹ nào lại không xót xa cho con mình. Đi dạo một lúc, Sakina ghé vào một cửa hàng đồ chơi. Cô định mua cho Hakan một quả bóng nhỏ. Bởi suốt thời gian qua, cô cứ bận rộn xử lý chuyện giữa mình và Karim. Sakina cảm thấy có lỗi với các con. Huống chi, đã lâu lắm rồi cô chưa mua đồ chơi cho Hakan. Mua đồ xong ở cửa hàng đồ chơi, Sakina liền bế Hakan lên xe của người tài xế. Chỉ một lát sau, Sakina đã đưa con trai nhỏ Hakan trở về nhà. Vừa về đến nhà, Sakina liền lấy quả bóng nhỏ vừa mua cho Hakan chơi. Nhìn thấy quả bóng trước mắt, Hakan vui mừng khôn xiết. Nhìn món đồ chơi đầy màu sắc trước mặt, Sakina lại nhớ đến Zoya, bé Rachel và Asam, ba đứa con kia. Cô chỉ mong Karim có thể đối xử thật tốt với ba đứa trẻ. Nhưng nghĩ lại, dù sao Karim cũng là cha ruột của ba đứa bé, có lẽ anh ta cũng sẽ chăm sóc chúng tử tế. Nghỉ ngơi một lát, Sakina lại dựng chiếc tivi lên. Nhưng dù cô loay hoay thế nào, chiếc tivi vẫn không thể kết nối mạng. Làm một hồi, Sakina cuối cùng cũng đành bỏ cuộc. Cô nhóm bếp trong sân, chuẩn bị nấu chút thuốc chữa đau dạ dày. Nhưng Hakan ở một mình trong nhà lại bắt đầu khóc quấy. Sakina vừa chuẩn bị sắc thuốc,
vừa nói chuyện với con trai nhỏ Hakan, dịu dàng dỗ dành cậu bé. Bởi mấy ngày nay sinh hoạt thất thường, căn bệnh đau dạ dày cũ của Sakina lại tái phát. Số thuốc dạ dày này là thứ hôm nay cô vừa mua từ ngoài phố mang về. Vì Hakan cứ khóc mãi trong nhà, Sakina vừa nấu thuốc xong đã bưng vào trong. Bởi ở trong nhà, cô vừa có thể trông chừng Hakan, vừa có thể tiếp tục làm việc. Hakan chăm chú nhìn món đồ trong tay mẹ, đầy vẻ tò mò. Sakina dùng ngón tay nhẹ nhàng lấy một chút, rồi cho Hakan nếm thử. Bởi thứ này không chỉ là thuốc dạ dày, mà còn giống một loại bánh bột có thể ăn được. Vì vậy, Sakina mới yên tâm cho Hakan ăn thử. Làm thêm một lúc, Sakina nghĩ chắc con trai nhỏ Hakan đã đói rồi, nên mới cứ quấy khóc như vậy. Vì thế, Sakina vội vàng chuẩn bị đồ ăn cho con. Quả nhiên, khi được ăn no uống đủ, Hakan lập tức ngoan hẳn. Cho Hakan ăn xong, Sakina lại lấy chiếc bình sữa mới mua ra để Hakan thử dùng. Có vẻ Hakan rất thích chiếc bình sữa này. Cậu ôm chặt lấy, chẳng chịu buông tay.